lời Hứa Khải tỏ tình với Đàm Tùng Vận thật ngọt ngào khiến cả thế giới phải rung động. Có những lời tỏ tình không cần hoa, không cần ánh đèn, không cần cả một sân khấu rực rỡ phía sau, chỉ cần đúng người, đúng thời điểm và một trái tim đủ chân thành. Lời tỏ tình của Hứa Khải dành cho Đàm Tùng Vận chính là kiểu như vậy. Đó không phải ngày đặc biệt, không phải kỷ niệm, không phải sinh nhật hay lễ hội, chỉ là một buổi tối rất bình thường. Căn phòng yên tĩnh, ánh đèn dịu, ngoài cửa sổ là thành phố đã lên đèn. Đàm Tùng Vận ngồi đó, mệt mỏi sau một ngày dài, không trang điểm cầu kỳ, không cần phải xinh đẹp hơn thường ngày, và Hứa Khải nhìn cô, không phải ánh nhìn của một diễn viên, không phải ánh nhìn đã quen với ống kính, mà là ánh nhìn của một người đàn ông đã quan sát một người con gái rất lâu. Hứa Khải không nói ngay, anh im lặng một lúc rất lâu, lâu đến mức Đàm Tùng Vận tưởng rằng anh chỉ đang suy nghĩ điều gì đó vu vơ, rồi anh nói, giọng không lớn, không run rẩy, không hoa mỹ, anh không giỏi nói những lời đẹp đẽ. Cô ngẩng lên nhìn anh, nhưng anh biết rất rõ một điều, anh dừng lại một nhịp như thể sợ rằng nếu nói quá nhanh sẽ làm vỡ mất khoảnh khắc này. Mỗi lần em ở cạnh anh đều thấy mình trở nên tốt hơn. Không phải, anh yêu em từ cái nhìn đầu tiên, không phải, em là cả thế giới của anh, chỉ là một câu rất thật, anh muốn đi cùng em thật lâu, không phải vì em hoàn hảo mà vì anh muốn cùng em đối mặt với những điều không hoàn hảo. Đàm Tùng Vận không khóc, cô cũng không bật cười, cô chỉ lặng im, bởi cô hiểu đây không phải lời tỏ tình được nói ra trong cảm xúc bốc đồng. Đây là lời tỏ tình của một người đã suy nghĩ rất kỹ về trách nhiệm của việc yêu. Hứa Khải không hứa sẽ làm cô hạnh phúc mỗi ngày, sẽ không bao giờ khiến cô buồn, sẽ cho cô một cuộc sống hoàn hảo. Anh chỉ nói anh không chắc mình sẽ luôn đúng, nhưng anh chắc rằng mỗi lần sai, anh vẫn sẽ ở lại. Chính câu nói ấy khiến Đàm Tùng Vận mềm lòng. Không có tiếng vỗ tay, không có nhạc nền, chỉ là cô mỉm cười, một nụ cười rất nhẹ như thể không muốn làm động đến không khí xung quanh. Rồi cô nói, em không cần một lời hứa quá lớn. Cô nhìn thẳng vào mắt anh, em chỉ cần người đứng trước mặt em lúc này vẫn là anh. Ở những năm sau nữa. Hứa Khải không ôm cô ngay, anh chỉ thở ra một hơi rất dài, như thể cuối cùng cũng đã nói được điều mình giữ trong lòng suốt nhiều năm. Bởi nó không cố gắng gây ấn tượng, không dùng ngôn từ để chinh phục, không dùng hành động để chứng minh, nó giống như một cánh cửa mở ra rất chậm để người bước vào có thể cảm thấy an toàn. Đó là lời tỏ tình của tình yêu trưởng thành, khi yêu không còn là cảm giác mà là lựa chọn, là quyết định ở lại, là chấp nhận cả những ngày rất bình thường. Có thể những năm sau, khi ai đó hỏi lúc đó anh tỏ tình với cô ấy thế nào, Hứa Khải sẽ không nhớ chính xác từng câu chữ, anh chỉ nhớ cảm giác tim rất bình yên, không còn sợ hãi, không còn cần phải chứng minh điều gì. Và Đàm Tùng Vận khi nhớ lại khoảnh khắc ấy có lẽ sẽ chỉ mỉm cười, bởi có những lời tỏ tình không cần lặp lại, chỉ cần sống cùng nhau đủ lâu là đã trả lời thay cho tất cả. Sau khi Hứa Khải nói xong, không gian giữa họ lắng lại, không phải sự im lặng ngượng ngùng mà là một khoảng yên rất hiếm, nơi cảm xúc không cần phải chạy đua với thời gian. Đàm Tùng Vận không nói gì thêm, cô cúi đầu, nhìn đôi tay mình đặt trên đầu gối, như thể đang kiểm tra lại nhịp tim của chính mình. Cô nhận ra tim mình không đập nhanh, nó đập đều, và chính điều đó khiến cô bất ngờ. Cô từng nghĩ lúc được tỏ tình, người ta sẽ hồi hộp, sẽ run rẩy, sẽ muốn khóc, nhưng không, cảm giác đầu tiên đến với cô là sự an tâm đến mức cô không cần phải hỏi thêm bất kỳ điều gì, không cần xác nhận lại, không cần thử lòng, không cần một lời bảo đảm nữa. Bởi trong từng câu nói của Hứa Khải, cô nghe thấy điều mà cô luôn tìm kiếm, anh ở lại, không phải anh sẽ cho em tất cả, mà là anh không bỏ đi. Lời tỏ tình của Hứa Khải không khiến thế giới rung chuyển, nhưng nó đủ để một người con gái tin rằng mình được yêu bằng sự thấu hiểu, chứ không phải bằng lời hứa. Và đôi khi, đó chính là sự ngọt ngào sâu nhất của tình yêu. Đàm Tùng Vận là người sống bằng cảm xúc, nhưng cô không yêu bằng sự mơ hồ. Cô biết phân biệt giữa một lời nói được thốt ra vì khoảnh khắc và một lời nói được giữ trong lòng rất lâu. Lời tỏ tình của Hứa Khải thuộc về loại thứ hai, nó không có sự phấn khích của lần đầu yêu, nhưng có độ nặng của một người đã nghĩ đến những ngày rất dài về sau. Cô hiểu khi một người đàn ông chọn nói ra những điều giản dị như vậy, đó không phải vì anh không có gì để nói, mà vì anh đã gạt bỏ những điều không cần thiết. Không phải là câu anh yêu em, mà là khoảnh khắc Hứa Khải nhìn cô sau khi nói xong, ánh mắt không hề chờ đợi, không mong cô trả lời ngay, không thúc ép, không lo lắng, chỉ là ánh mắt của một người đã nói hết điều cần nói và sẵn sàng đón nhận bất kỳ câu trả lời nào. Đàm Tùng Vận nhận ra người đàn ông này không yêu cô để được đáp lại, mà yêu cô vì anh đã chọn như vậy, và đó là lúc cô biết mình không cần phải chạy trốn nữa. Góc nhìn của fan khi biết về lời tỏ tình này, khi câu chuyện được lan ra, không có chi tiết giật gân, không có khoảnh khắc gây sốc, chỉ là vài dòng được kể lại rất đơn giản, nhưng chính điều đó khiến fan im lặng rất lâu. Với những fan còn trẻ, quen với những câu chuyện tình yêu dữ dội, lời tỏ tình này ban đầu có vẻ quá nhẹ, không có drama, không có cao trào, không có nước mắt, nhưng đọc đến cuối, họ mới nhận ra có lẽ đây là kiểu yêu mà mình sẽ chỉ hiểu được khi không còn yêu vội vàng nữa.
Với fan theo dõi họ nhiều năm, lời tỏ tình này không hề bất ngờ, ngược lại nó giống như mảnh ghép cuối cùng được đặt đúng chỗ. Fan nhận ra ánh nhìn đã thay đổi từ lâu, cách quan tâm đã khác từ lâu, sự kiên nhẫn đã có từ rất lâu. Lời tỏ tình chỉ là một dấu chấm câu, không phải khởi đầu. Có những fan đọc xong không nói gì, họ chỉ lặng lẽ lưu lại, bởi họ nhìn thấy chính mình trong đó, từng mong một lời yêu rực rỡ, từng thất vọng vì những hứa hẹn không thành, từng học cách trân trọng người ở lại, và họ hiểu không phải ai cũng cần một tình yêu khiến thế giới ồn ào. Có người chỉ cần một tình yêu khiến lòng mình yên. Một đoạn kết rất nhẹ cho phần này. Lời tỏ tình ấy không khiến Đàm Tùng Vận rung động dữ dội, nhưng khiến cô ở lại. Và nó không khiến fan phấn khích nhất thời, nhưng khiến họ tin rằng có những mối tình không cần phải được chứng minh bằng ồn ào, bởi chính sự lặng lẽ của nó đã là bằng chứng mạnh mẽ nhất. Nhiều năm sau nữa, khi thời gian đã làm tóc họ điểm bạc, khi những vai diễn lộng lẫy chỉ còn nằm trong ký ức, khi thế giới bên ngoài không còn gọi tên họ mỗi ngày, câu chuyện ấy lại được nhắc đến. Không phải trên mạng, không phải trong một bài báo, mà trong căn nhà rất yên, vào một buổi chiều không có lịch trình gì đặc biệt. Hứa Khải ngồi bên cửa sổ, ánh nắng chiếu qua tán cây, chiếc ghế gỗ kêu nhẹ mỗi khi anh cử động. Đàm Tùng Vận ở phía đối diện đang gấp lại một chiếc khăn cũ, động tác chậm và cẩn thận, như cách cô đã sống với mọi thứ suốt nhiều năm qua. Không ai kể lại trọn vẹn, chỉ là một câu rất vu vơ. Em còn nhớ lúc đó không? Hứa Khải hỏi, giọng không mang theo hoài niệm, chỉ là một thói quen trò chuyện rất tự nhiên. Đàm Tùng Vận mỉm cười, không cần hỏi lại. Lúc nào? Cô nhớ, cô luôn nhớ, nhưng ký ức ấy không còn sắc nét như trước. Nó đã được mài tròn bởi năm tháng, trở nên mềm và ấm, giống như viên đá được giữ trong túi áo suốt đời. Họ không cười vì lời tỏ tình, không cười vì cảm xúc mãnh liệt ngày đó. Họ cười vì cuối cùng mọi điều đã diễn ra đúng như lời nói năm ấy. Không hơn, không kém, chỉ đúng. Họ đã ở lại, họ đã sống cùng nhau qua những ngày rất thường, qua bệnh tật, qua im lặng, qua mệt mỏi, qua cả những lúc không còn muốn nói chuyện nhưng vẫn đặt bát cơm cho người kia. Họ nhận ra lời tỏ tình ấy không đẹp vì nó ngọt ngào, mà vì nó không nói quá khả năng của con người. Lúc đã già, họ không còn nói anh yêu em nhiều nữa, không phải vì yêu ít đi, mà vì yêu đã trở thành một phần của sinh hoạt. Yêu nằm trong việc nhớ bật đèn ngoài hiên, trong việc để phần canh nguội đi chờ người kia, trong việc im lặng ngồi cạnh nhau mà không cảm thấy trống trải. Đàm Tùng Vận nhận ra thứ ở lại lâu nhất không phải là cảm xúc mà là thói quen dịu dàng. Và Hứa Khải hiểu, yêu một người lâu năm không phải là giữ họ trong tim mà là giữ họ trong nhịp sống. Nó không còn là một lời tỏ tình nổi tiếng, nó trở thành một mảnh ký ức rất nhỏ, được đặt ở góc rất yên trong đời. Đôi khi họ kể lại cho con cháu nghe chỉ như một câu chuyện rất bình thường, không răn dạy, không tô hồng, không khuyên ai phải yêu thế nào, chỉ nói rằng ngày đó chúng ta chọn ở lại với nhau, và rồi chúng ta cứ thế mà đi hết đời. Đoạn kết cuối cùng, khi người ta đã đi qua gần trọn một đời, họ mới hiểu tình yêu đẹp nhất không phải là thứ khiến người ta nhớ mãi một khoảnh khắc, mà là thứ khiến người ta không còn cần nhớ nữa, bởi nó đã trở thành nền yên lặng ấm áp đỡ lấy cả cuộc đời còn lại. Và nếu có ai đó hỏi họ liệu lời tỏ tình năm ấy có đáng không, họ sẽ chỉ mỉm cười, bởi câu trả lời đã nằm trọn trong những năm tháng họ đã sống cùng nhau.